Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như chúng ta đã biết, tà hồn sư chính là một trong số những thế lực lớn vô cùng thần bí gây sức ép đến giới hồn sư trên khắp Đấu La Đại Lục. Phải sang đến phần 2, tổ chức tà hồn sư mới bắt đầu lớn mạnh. Tà hồn sư thật ra cũng là hồn sư, nhưng bọn chúng rất đáng sợ. Tuy vậy, nhiều ý kiến cho rằng tà hồn sư đã tồn tại từ rất lâu rồi và Đường Tam chính là nguyên nhân tạo ra sự xuất hiện của tà hồn sư. Vậy, thực hư câu chuyện này là sao? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Các bạn có còn nhớ khi xưa Đường Tam đã đến sát lục chi đô để tham gia khảo hạch và đạt được sát thần lĩnh vực hay không? Trước khi ra khỏi địa ngục chi lộ, hắn ta đã thả vào bên trong huyết tinh mã lệ một cây tuyết sắc thiên nga vẫn. Đây là kịch độc mạnh nhất trên thế giới, phá hủy toàn bộ sát lục chi đô. Mà như chúng ta đã biết, sát lục chi đô là nơi ở của tội phạm trên toàn đại lục bị dồn vào tuyệt lộ. Cho nên, đây là nguyên nhân đầu tiên chứng minh Đường Tam là hung thủ dẫn đến sự hình thành của tà hồn sư. Hắn phá hủy nơi này mới khiến cho những kẻ tội ác kia không có nơi chứa chấp. Từ đó mà tàn dư của sát lục chi đô đã dần ngấm ngầm hình thành nên một tổ chức có thể gây sức ép như hiện tại. Nguyên nhân thứ hai trong nguyên tác đã từng nhắc đến. Khi xưa, Vũ Hồn Điện là nơi được thành lập để trợ giúp hồn sư chống lại cái ác. Lúc bấy giờ, Vũ Hồn Thiên Sứ chính là khắc tinh của tà hồn sư. Bởi thế, khi Đường Tam hủy diệt Vũ Hồn Đế Quốc, Võ Hồn Thiên Sứ lụi tàn dẫn đến việc không còn gì khắc chế giúp tà hồn sư từng bước lớn mạnh. Nguyên nhân cuối cùng được cho là nguyên nhân chính, đó là vì Đường Tam đã lấy mạng Thâm Hải Ma Kình Vương. Sang đến phần 3 của Đấu La Đại Lục, tác giả đã đề cập đến việc này. Lúc ấy, Ma Hoàng là người đứng đầu tổ chức tà hồn sư hùng mạnh nhất, được gọi là Thánh Linh Giáo, mà thân phận thật sự của Ma Hoàng chính là vợ của hồn thú gần trăm vạn năm bị Đường Tam thu làm hồn hoàn thứ 9 kia. Do mang hận trong lòng bởi chồng mình bị Đường Tam sát hại, nên tổ chức tà hồn sư hùng mạnh nhất đương thời được hình thành để trả thù Đường Tam. Có thể thấy, những luận điểm trên đều bắt nguồn từ Đường Tam đúng không các bạn? Chính vì thế mà phần lớn bộ phận anti-fan đều cho rằng hắn chỉ là một kẻ ngụy quân tử mà thôi. Tuy nhiên, cũng có nhiều người không đồng tình với quan điểm trên, bởi vì khi Đường Thần gặp lại Đường Tam ở tinh đấu Đại Xâm Lâm, ông đã nói cho hắn biết mình là người sống sót duy nhất có thể bước ra khỏi sát lục chi đô, cho nên không thể có chuyện tàn dư của sát lục chi đô còn tồn tại cho đến bây giờ. Kế đến, trong phần 1 của Đấu La Đại Lục, tác giả dường như mở ra một thế giới không phân biệt thiện và ác, cho nên không thể khẳng định Đường Tam diệt trừ Vũ Hồn Điện là sai trái. Trước thời Bỉ Đông lên nắm quyền, thế lực này thật sự hình thành với Kim Chỉ Nan là trừ gian diệt ác và nâng đỡ hồn sư phát triển. Tuy nhiên, sau khi ôm hận thiên tầm tật đã làm nhục mình mà nữ nhân này từng bước trả thù rồi lên nắm quyền, từ đó mà Vũ Hồn Điện dần biến chất. Với âm mưu thâu tóm đại lục không tiếc hy sinh con dân của mình thì Đường Tam hạ sát nữ nhân này để tránh sinh linh đổ thán là điều đương nhiên đúng không các bạn? Năm xưa, Đường Thần sau khi bị huyết hồng cửu đầu biên bức vương ký sinh mới biến thành tà hồn sư, cho nên việc một người có thể trở thành tà hồn sư hay không đều không liên quan đến Đường Tam. Hơn nữa, trong nguyên tác ở phần 2, tác giả cũng đã khẳng định những người được gọi là tà hồn sư cũng chính là một số hồn sư có tà vũ hồn đặc biệt hiếm thấy. Mà vũ hồn không phân biệt rõ chính tà, nhưng có một số hồn sư lại tu luyện theo một cách tà ác mà thôi. Như thế thì vũ hồn đó cũng là tà vũ hồn. Minh chứng sống là khoảng hơn 600 năm trước, trên đại lục từng xuất hiện một tà hồn sư vô cùng cường đại. Hắn tự gọi mình là Huyết Anh Đấu La. Phương thức tu luyện của hắn nhất định phải hút não và ăn tim trẻ con mới có thể tu luyện được. Nhờ thế mà chỉ trong vòng 20 năm ngắn ngủi đã đạt đến cấp bậc phong hào đấu la. Hay phải kể đến Trương Bằng, phong hào là hạt hổ, là một tà hồn sư nổi tiếng trên đại lục. Võ hồn của hắn phải liên tục uống máu động vật mới có thể tiến hóa. Võ hồn hạt hổ biến dị từ một loại hồn thú cực kỳ cường đại tên là Ám Ma Tà Thần Hổ. Người tu luyện phải liên tục ăn tươi nuốt sống máu huyết và linh hồn các loại hồn thú khác nhau dẫn đến tiến hóa bản thân. Có thể thấy, tà hồn sư hình thành tuyệt nhiên không liên quan đến Đường Tam mà do chính dục vọng của hồn sư tự biến mình trở thành tà hồn sư. Thực chất, bản tính của tà hồn sư có lẽ không ác, giống như Đường Nhã và Mã Tiểu Đào sau này cũng bị trở thành tà hồn sư. Nhưng thực lực và quyền lực là hai thứ cực kỳ hấp dẫn với hồn sư, rất dễ dàng làm hồn sư đi vào con đường sai trái. Biết bản thân mình có thể nhanh chóng gia tăng thực lực thì có ai từ chối được sự hấp dẫn đó. Cuối cùng, chỉ còn cách sa đọa vào con đường tà ác. Như vậy, sau khi xem xong video này, các bạn đã có câu trả lời cho riêng mình chưa? Theo các bạn, Đường Tam có phải là nguyên nhân dẫn đến sự hình thành của tà hồn sư hay không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!